Xin chào mọi người, đây là một cái vườn tre mà một sư cô đã đặt bên mình làm. Hàng này thì gửi vào trong Phú Yên. Vườn có kích thước là 1m2, 1m85 và chiều cao là 40. Mặt thì mình luôn luôn làm rời, sóng vườn thì luôn luôn dày và tre là rất thẳng. Mọi người nhìn này, tre là rất thẳng này, không hề cong vênh và là tre đặc ruột. Loại này thì ở khu loại tre này đa số nằm ở khu vực miền Trung của mình, nên việc làm ra một cái giường này cũng khá lâu. 4 góc của giường là đều được cột bằng sợi dây mây, hoàn toàn là sợi dây mây tự nhiên 100%. Cái mặt này thì mình làm ra mặt rời để cho khách sau này vệ sinh nó dễ dàng hơn.